Và những ngày mùa đông sẽ chẳng có cảm giác nào bằng khi được ở bên cạnh gia đình và ăn những món ăn thật ngon. Nếu bạn còn đang lăn tăn chưa biết nên ăn gì vào những ngày trời trở lạnh để mâm cơm thêm phần đầm ấm và thú vị hơn thì hãy xem qua ngay 3 món ngon cho ngày đông lạnh trong video này nhé. Người bạn đồng hành cho các món ngon ngày hôm nay chính là giấm táo Heinz mà Hải Linh vô cùng tin tưởng bởi nguyên liệu hoàn toàn tự nhiên từ những quả táo được ủ lên men trong 3 tháng với quy trình chiết xuất 9 bước để cho ra loại giấm táo chất lượng cao. Bên cạnh đó thì giấm táo Heinz không chất bảo quản, không màu và hương liệu nhân tạo, là sản phẩm ngoại nhập chất lượng cao bởi Heinz, một thương hiệu hơn 150 năm uy tín và nổi tiếng trên toàn thế giới. Salad đậu que thịt xông khói sẽ là một món ăn vô cùng tiện lợi, vừa dễ làm, vừa bổ dưỡng, lại chống đói hiệu quả. Với vị béo của sốt mayonnaise, vị chua thanh dịu nhẹ của giấm táo kèm theo hương thơm của thịt xông khói giúp cho món ăn mang đến một trải nghiệm mới lạ và không kém phần ngon miệng. Bạn cần có 4 lát thịt xông khói, 200g đậu cô ve, một nhúm rau húng quế, cà rốt bào sợi, hành tỏi, 2 muỗng canh giấm táo Heinz, sốt mayonnaise, dầu ô liu, tiêu, đường và muối. Đậu cô ve thì mình sẽ cắt bỏ hai đầu và tước phần xơ. Đun sôi một nồi nước với một ít muối và cho đậu cô ve vào trần trong khoảng 30 giây rồi vớt ra và ngâm với nước đá cho giòn. Cà rốt thì mình sẽ bào sợi và trần qua theo cách tương tự. Vớt đậu cô ve ra để ráo và cắt lát mỏng xéo thành hình vạt để lộ hạt ra cho đẹp mắt nha. Thịt xông khói thì mình sẽ cắt sợi bản khoảng 1 cm đem áp chảo cho đến khi vàng giòn rồi để nguội. Giữ lại phần mỡ của thịt xông khói và cho tỏi vào phi vàng. Rồi sau đó vớt ra để ráo dầu. Lá húng quế thì mình rửa sạch rồi cắt nhỏ. Hành tím thì mình cũng lột vỏ bào mỏng theo chiều dọc và ngâm vào nước đá cho giòn, sau rồi vớt ra để ráo. Trong một cái chén nhỏ thì các bạn sẽ trộn là 2 muỗng canh mayo, 1 muỗng cà phê muối, 1,5 muỗng đường, một ít tiêu và dầu ô liu, rau húng quế và 2 muỗng canh giấm táo vào trộn đều. Với những ai hay gặp vấn đề về dạ dày thì ăn giấm táo rất là tốt nha, vì trong giấm táo có chứa 5% axit acetic. Đây là một dạng axit yếu hơn so với axit hydrochloric trong dạ dày và giúp làm giảm độ axit của dạ dày bằng cách tăng độ pH để bạn có thể tiêu hóa thức ăn hiệu quả mà ít gặp phải vấn đề hơn. Mình sẽ cho các nguyên liệu vào tô lớn gồm có là đậu que nè, cà rốt nè, thịt xông khói, hành tím bào và tỏi phi, rồi thêm nước sốt và trộn đều là xong. Món salad đậu que thịt xông khói dù để làm món chính hay là món ăn kèm thì cũng đều rất là hấp dẫn luôn. Nếu những ai đang muốn giảm cân hay là tìm kiếm một món ăn ngon, dễ chế biến để khỏa lấp cơn đói thì đừng bỏ qua món ăn này nha. Một nồi bò hầm cho những ngày trời trở lạnh thì thật là đúng bài luôn đúng không nè. Món bò hầm giấm táo thơm mềm mọng nước, thấm đẫm trong phần nước hầm bò đậm đà chắc chắn sẽ là sự lựa chọn lý tưởng để vừa cung cấp đủ năng lượng lại làm ấm thân nhiệt cho các thành viên trong gia đình vào những ngày mùa đông đó. Nguyên liệu cho món này sẽ gồm có là 1 kg xương bò, nửa ký thịt vai bò, 4 muỗng canh giấm táo Heinz, 15g bột bắp, 2 lá nguyệt quế hay còn gọi là bay leaf, 1 khúc gừng, 1 nhánh cần tây, 2 củ cà rốt, 1 củ khoai tây và 2 củ hành tây. Hành tây này thì mình sẽ lột vỏ, bổ đôi và củ còn lại thì mình sẽ bóc vỏ và cắt múi cau, sau đó cắt ngang múi cau ra làm đôi. Cà rốt thì một củ mình sẽ cắt khúc 5 cm, còn củ còn lại thì cắt miếng vừa ăn cỡ 3 cm. Cần tây thì phần nhánh sẽ cắt khúc 5 cm. Khoai tây thì gọt vỏ và cắt miếng vuông vừa ăn cỡ 4 cm. Sau đó ngâm vào tô nước đá để cho đỡ thâm. Gừng thì đem thái lát. Xương bò sau khi rửa sạch và để ráo nước thì Hải Linh sẽ bày lên một cái khay và cho vào lò cùng với một củ hành tây và ít gừng thái lát cùng với lại phần cà rốt cắt khúc lớn và nướng khoảng 30 phút ở nhiệt độ 200 đến 250 độ C cho cháy xém vàng. Sau đó mình sẽ cho xương cùng với hành tây, cà rốt và gừng đã nướng vào nồi áp suất và thêm cần tây, rồi đổ nước cho ngập mặt xương và hầm khoảng 35 đến 40 phút cho đến khi xương ra hết chất ngọt. Còn thịt vai bò thì mình sẽ cắt miếng vuông khoảng 3 cm và ướp với muối tiêu hạt nêm cho thấm. Cho chút dầu ăn vào nồi và mình sẽ cho bò vào áp chảo cho đến khi cháy xém các mặt. Và sau đó thì sẽ thêm phần nước dùng bò vào. Thêm vào nước dùng bò là 4 muỗng canh giấm táo Heinz,
Giấm táo Heinz được làm từ các nguyên liệu hoàn toàn tự nhiên, đó là nước ép của những quả táo nên có vitamin C nè, chất xơ và axit làm tăng khả năng miễn dịch cho cơ thể, giúp chữa những bệnh cảm cúm hiệu quả trong những ngày đông lạnh. Ngoài ra thì giấm táo còn có nhiều công dụng tốt cho sức khỏe và còn dùng để làm đẹp nữa đó. Đun sôi xong rồi vớt bọt và thêm 1 muỗng cà phê muối và 2 lá bay và hạ lửa trung bình đun liu riu khoảng 1 giờ cho thịt mềm. Cuối cùng thì sẽ thêm khoai tây, cà rốt, hành tây vào và hầm cùng với thịt bò cho đến khi mềm là được. Cuối cùng mình sẽ pha bột bắp với chút nước và cho vào nồi bò hầm đun thêm 5 phút nữa rồi tắt bếp. Món bò hầm giấm táo kết hợp với rất là nhiều loại rau củ làm cho món ăn rất là giàu dinh dưỡng để cả nhà cùng thưởng thức. Món ăn này quả là một sự lựa chọn hoàn hảo cho cả nhà vào những ngày trời đông lạnh, đúng không nào? Ăn kèm cùng với cơm nóng hoặc là bánh mì thì đúng là hết sảy luôn. Chắc hẳn ai cũng yêu thích món sốt chua ngọt rồi, nhưng khi kết hợp với cá chiên, với phần thịt cá ngọt mềm, lớp vỏ ngoài thì giòn tan nóng hổi thì sẽ cho ra món cá chiên sốt chua ngọt ngon thân sâu, cực kỳ dễ gây nghiện mà bạn chỉ muốn ăn mãi không thôi. Nguyên liệu cho món này gồm có 300g cá phi lê, 4 muỗng canh giấm táo hữu cơ không lọc Heinz, 2 muỗng canh bột mì, ít tương ớt, mắm, đường, muối, ớt sừng, ít tỏi, ớt và rau ngò rí. Phi lê cá thì mình sẽ cắt miếng cỡ ngón tay cái, đem ướp với chút muối và 2 muỗng canh giấm táo và để 5 đến 10 phút cho thấm. Nếu mà cá ra nước thì chắc bỏ bớt phần nước đi. Ở món ăn này thì Helen sẽ sử dụng giấm táo hữu cơ không lọc Heinz với 100% thành phần nước ép táo hữu cơ để món ăn có vị chua thanh không gắt và mang lại hương vị thanh nhẹ cho món ăn. Đặc biệt thì giấm táo Heinz không dùng chất bảo quản hay màu nhân tạo cho nên rất là an toàn cho sức khỏe. Ngoài ra thì giấm táo còn giúp giảm và ổn định chỉ số đường huyết và cải thiện độ nhạy insulin trong cơ thể nên phù hợp với những ai đang giảm cân hoặc là mắc bệnh tiểu đường đó. Tiếp theo mình sẽ cho 2 muỗng bột mì vào lắc đều để bột áo hết cá và đun nóng nhiều dầu ăn trong chảo, cho cá phi lê vào chiên ngập dầu cho đến khi vàng giòn. Rồi vớt ra và để ráo dầu. Tiếp theo mình sẽ phi thơm tỏi băm trong chảo lớn. Rồi cho vào 2 muỗng canh mắm, 2 muỗng canh đường và 2 muỗng canh giấm táo hữu cơ Heinz, 1 muỗng canh tương ớt, một ít nước rồi đun sôi. Cho thêm 1 muỗng cà phê bột năng pha loãng với 1/3 chén nước. Và đun đến khi nước sốt hơi sệt lại thì hạ nhỏ lửa. Cuối cùng thì sẽ cho ớt băm nhuyễn, tỏi lát và cá phi lê vào và đảo nhanh tay để cho cá áo đều một lớp nước sốt. Cho cá sốt chua ngọt ra dĩa và trang trí thêm với ít ớt sợi và ngò rí cho bắt mắt nha. Dùng với cơm nóng hoặc là cơm trắng là ngon hết sảy luôn nè. Món cá chiên sốt chua ngọt là một món ăn hấp dẫn cả về hương vị lẫn sắc màu. Phần thịt cá thì ngọt vị, ngon miệng. Tận dụng phần nước sốt chua chua ngọt ngọt thanh mát sẽ khiến cho cả nhà bạn phải thả ngang tim cho món ăn này đó. Chúc các bạn thành công với 3 món ăn của ngày hôm nay để mùa lạnh cũng trở nên ấm áp và tràn ngập tình yêu thương. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye!